Mình có hai em bèo Nhật, một em đón nắng đông, còn em này thì đón nắng tây. Hôm nay mình quyết định là sẽ ghép hai em ấy lại thành một chậu to, mặc dù là hai em ấy kích thước thì không bằng nhau đâu. Em lớn này thì đã thay chậu hai lần rồi, bộ rễ cực kỳ khỏe. Hai em ấy về vườn mình từ lúc còn là sai tô nhỏ, mà lúc ấy chỉ có một đầu thôi. Về sau thì các em ấy đẻ vô tội vạ, rất là nhiều đầu. Em nhỏ này thì đây là lần đầu tiên thay chậu. Hôm nay mình đi mua chậu, nhìn cái chậu ban đầu chỉ có một lỗ thôi, mình sợ là khó thoát nước nên có nói với anh bán chậu là anh cứ mạnh dạn đục thêm cho em một lỗ nữa. Thế là cuối cùng anh ấy mạnh dạn quá, anh ấy đục hẳn 4 lỗ, vậy là thành 5 lỗ luôn. Ở đáy chậu thì mình có lót một ít viên đất nung to, một là để dễ thoát nước, hai là đỡ tốn giá thể. Đừng có ai chê là ghép cây to cây nhỏ ở hai đầu nỗi nhớ nha. Khoảng cách ở giữa là dự phòng là các em ấy sẽ đẻ nhanh và nó sẽ đầy ở cái chỗ đấy luôn. Phía trên thì mình có rải một ít masato. Nhìn thế này thôi nhưng mà to lắm các bạn ạ. Và mình trải em ấy về đúng vị trí để đón nắng tây. Bên cạnh thì có một cây hồng mập trung gốc rất là to. Đấy, nhìn thấy hoa là phải hái ngay. Có ai giống mình không? Và phía xa xa kia cũng là một em đá xanh rất to nữa.